Người đàn bà này vì muốn tráo đổi con của em gái, chẳng tiếc uống thuốc dục sinh để sinh non. Chẳng mấy chốc bên giường đã có một vũng xi dâu. Người đâu mau đến đây, bụng tôi đau quá. Tôi sắp sinh rồi. Tiếng kêu cứu nhanh chóng chuyển đến phòng Tạ Phi Phàm. Có chuyện gì vậy? Sao cô ta cũng sắp sinh rồi? Tôi phải xem cô ta định giở trò gì. Đại ca, anh đưa chị dâu đến trạm y tế trước đi. Bên cô ta để em sang xem tình hình thế nào. Có vấn đề gì em sẽ gọi điện cho anh. Miếu miếu sinh con không phải chuyện nhỏ đâu. Em lo được không đấy? Yên tâm đi đại ca. Chưa ăn thịt lợn chẳng lẽ chưa thấy lợn chạy sao? Cạnh nhà còn có thím Vương nữa mà. Tống Miếu nhanh chóng chạy sang phòng Vạn Đại Tỷ. Trời đất, Vạn Đại Tỷ, không phải còn 1 tháng nữa chị mới sinh sao? Chị ăn gì mà lại sinh sớm thế này? Tôi vừa nãy bị ngã một cái. Bây giờ bụng đau quá. Em là phải sinh sớm rồi. Vậy để em tìm người đưa chị đến trạm y tế. Cùng với tiếng khóc chào đời của trẻ sơ sinh, hai sản phụ đã thuận lợi sinh con. Ôi chao, là một cô con gái nhỏ đấy. Thật là có phúc khí mà. Con gái, lại là con gái. Tôi đã sinh 2 đứa con gái rồi. Không ngờ lại sinh đứa thứ 3. Thế Đoá Đoá sinh con trai hay con gái? Hai chị em cô đều là người có phúc. Đoá Đoá cũng sinh một cô con gái đấy. Cô không biết sao? Cô ấy và phó doanh trưởng Tạ vốn chỉ mong sinh được một cô con gái thôi. Cô ấy đúng là số hưởng từ trong trứng. Số hưởng từ trong trứng sao? Hừ, chẳng phải cô ta số hưởng từ trong trứng sao? Rõ ràng là chị em sinh đôi, nhưng vì đến nhà cậu khác nhau mà có cuộc đời hoàn toàn khác biệt. Vạn Đoá Đoá từ nhỏ sống trong nhung lụa ở thành phố, lớn lên còn được gả cho sĩ quan tiền đồ rộng mở. Còn mình chỉ có thể ở nông thôn làm việc đồng áng không xuể. Sinh con đẻ cái không ngừng nghỉ, cô ta nghiến răng nghiến lợi, trong lòng tràn đầy đố kỵ. Trong đầu bỗng lóe lên một ý nghĩ, nếu như tráo đổi 2 đứa trẻ thì sao? Những ngày tháng tốt đẹp mà tôi không có được, hãy để con gái tôi hưởng thụ, còn những khổ cực Đoá Đoá chưa nếm trải, hãy để con gái cô ta gánh chịu. Cô ta bỗng cảm thấy một sự khoái chí từ tận đáy lòng. Mấy ngày sau đó, Tống Miếu chăm sóc cuộc sống ở cữ của hai sản phụ. Chị dâu, bây giờ em phải về đại đội thiết cầu một chuyến. Tối em sẽ quay lại ngay. Vạn Đại Tỷ biết cơ hội cuối cùng đã đến. Miếu Miếu, em cứ yên tâm đi. Chị sẽ chăm sóc tốt cho Đoá Đoá. Vậy thì đa tạ chị nhé Vạn Đại Tỷ. Tống Miếu vừa đi khỏi, Vạn Đại Tỷ liền ngồi bật dậy trên giường gạch. Xác định Tống Miếu thực sự đã ra khỏi cửa mới quay vào phòng. Cô ta bế 2 đứa trẻ sang một căn phòng khác, đem tất cả đồ vật trên người 2 đứa trẻ, tất cả đều tráo đổi cho nhau. Nhìn Vạn Đoá Đoá vẫn đang ngủ say không hay biết gì, tâm trạng vui sướng đến mức muốn hát một bài. Số cô tốt thì đã sao chứ? Tôi không tin con gái cô cũng có số tốt như cô. Những khổ cực tôi đã chịu từ nhỏ, sau này hãy để con gái cô nếm trải hết đi. Hai anh em đứng bên khe cửa, nhìn thấy rõ một cảnh tượng cháo con tàn nhẫn này. Tạ Phi Phàm tức đến mức nghiến chặt răng. Không lâu sau khi cô ta ngủ thiếp đi, hai anh em lặng lẽ bước vào phòng, nhanh chóng tráo đổi 2 đứa trẻ trở lại. Biết tại sao em không để anh vào chưa? Em phát hiện từ khi nào vậy? Ngày chị dâu sinh con, em đã cảm thấy cô ta không bình thường rồi. Tại sao cô ta lại làm như vậy? Em đoán là vì đố kỵ thôi. Đố kỵ vì bản thân không sống tốt bằng chị dâu. Một mặt là muốn con gái mình được hưởng phúc, mặt khác em là muốn hành hạ cháu gái nhỏ của em. Tạ Phi Phàm vẫn không quá tin. Tống Miếu bĩu môi. Không phải em nghĩ người ta quá xấu xa đâu. Anh có tin là cô ta tưởng đã tráo con xong rồi, 2 ngày tới chắc chắn sẽ đòi về nhà. Và lúc đó anh cứ quan sát mà xem. Chưa biết chừng thái độ của cô ta đối với đứa trẻ sẽ khác hẳn so với trước kia đấy. Ăn xong bữa tối, Vạn Đại Tỷ gọi Tạ Phi Phàm đang định đi ra ngoài lại. Em rể, ngày mai em gọi anh rể sang đây nhé. Mẹ con chị cũng đến lúc phải về nhà rồi. Cứ ở mãi đây thật không ra thể thống gì. Lúc trước đổi mãi không đi, quả nhiên cháu con xong là muốn chuồn ngay. Tống Miếu tùy tiện tìm một chủ đề để tán gẫu với Vạn Đoá Đoá. Chị dâu, chúng ta nên đặt tên cho bé rồi đấy. Nếu không suốt ngày cứ gọi cháu gái nhỏ, cháu gái nhỏ, con bé cũng chẳng biết mình tên là gì. Vạn Đoá Đoá suy nghĩ một hồi. Tên một chữ thôi, là chữ Thanh đi. Gọi là Tạ Thanh, cục cưng bé nhỏ. Chị dâu, tên này nghe hay thật đấy. Tạ Phi Phàm cũng rất hài lòng với cái tên này. Vạn Đại Tỷ nhìn sang, chị à, chị cũng đặt cho bé một cái tên đi. Nên gọi là gì được nhỉ? Hay là em gợi ý cho chị vài cái nhé. Người nông thôn chúng tôi, dùng làm gì những cái tên văn vẻ đó. Lại để người ta cười thối mũi bảo tôi giả làm người có học. Đứa nhỏ này sinh non, đặt cái tên sớm một chút cho dễ nuôi. Nhà chúng tôi thiếu nhất là con trai. Chị lớn nó tên là Triều Đệ, chị hai tên là Lai Đệ. Nó là đứa thứ 3, gọi là gì đệ thì hợp hơn nhỉ? Hay gọi là Kiến Đệ đi. Vạn Đoá Đoá nghe xong liền nhíu chặt lông mày.
Dù gì cũng là con gái. Làm gì có ai đặt cái tên nghe khó lọt tai thế này. Sau này lớn lên nó sẽ oán chị mất. Hay là đặt cái tên nào nghe hay hơn một chút. Nhưng Vạn Đại Tỷ lại cười vô cùng đắc ý. Trẻ sinh non đặt tên xấu mới dễ nuôi. Cái tên này đặt hay đấy chứ. Tạ Phi Phàm có chút không kiềm chế được biểu cảm. Nghĩ đến việc con gái mình bị chị dâu tráo đi, rồi phải mang cái tên kiến đệ đó suốt đời. Anh ấy hận không thể dùng đồ chơi tiễn bay mau ké trước mặt. Ngày hôm sau, mẹ con Vạn Đại Tỷ và chồng cô ta cùng nhau rời đi. Cuối cùng cũng tiễn được cái của nợ này đi rồi. Tạ Phi Phàm thở dài một hơi. Chuyện cháo con đừng nói với chị dâu em nhé. Anh sợ cô ấy tức giận mà đăng xuất luôn thì khổ. Anh coi em là đồ ngốc sao? Anh nói xem chị của chị dâu bị làm sao vậy? Đặt tên cho con là kiến đệ nghe tệ quá đi mất. Cô ta muốn gọi là gì thì gọi. Liên quan gì đến chúng ta đâu. Nhiệm vụ hoàn thành. Tích lũy 20 điểm. Có thể đổi lấy cuốn Ma Y đạo giả truyền thụ Ma Y tướng pháp. Nửa tháng trôi qua, Tống Miếu vào trong không gian học tập Ma Y tướng pháp. Vừa quay đầu lại liền thấy tấm thẻ trải nghiệm Túc Mệnh Thông đang lơ lửng giữa không trung. Cô đưa tay chạm nhẹ vào nó. Trong ánh kim quang phản chiếu, trước mặt Tống Miếu hiện ra một khuôn mặt vừa quen thuộc lại vừa xa lạ, đang ngồi xổm bên bếp lửa gặm cái bánh ngô đen cứng nhắc. Bỗng nhiên bị một đám người tới tác động vật lý. Đám người đó thấy ông ấy không thể động đậy, lại nhận tâm kéo ông ấy ra ngoài. Sau khi vứt xuống đống tuyết, lại cười lớn rồi tiểu tiện lên người ông ấy. Tống Miếu nhìn thấy cảnh này, cảm thấy cả người cứng đờ vì phẫn nộ. Cái này, đây chính là cha, Tống Đình Xuyên.